Em ra đi xe nắp cho con. Bảo vệ gửi cho. Đây là mẹ Phúc bà của em. Đâu, bây giờ mẹ đi vào. Đây là mẹ Phúc bà của em. Lớp chị có bạn Phúc không? Lớp em có bạn Phúc với bạn Đăng. Bạn Đăng kia kìa. Đây là mẹ của mình. Thế bạn học ở lớp em. Đi ra đi rồi. Đăng ơi. Đăng ơi. Em sang mà bác em. Dạo ra con. Ơi. Dạo ra.